với tài nguyên của Hứa Khải và Trương Lăng Hách từ khi xuất đạo tới nay. Dân tình bất ngờ khi nhìn thấy số vai diễn chính mà Hứa Khải, Trương Lăng Hách đảm nhận từ khi xuất đạo tới nay. Nhắc đến những cái tên nổi bật của lứa tiểu sinh lứa 95 hiện nay tại làng giải trí Hoa ngữ, chắc phải kể tới Ngô Lỗi, Vương Hạc Đệ, Vương Nhất Bác. Hứa Khải và Trương Lăng Hách, thậm chí cả Trần Chiết Viễn dù có tài nguyên ổn định, chưa khi nào thiếu kịch bản để chọn, năm nào cũng có 1 đến 2 bộ lên sóng, nhưng vẫn chưa thể bật trở thành ngôi sao lớn. Nhất là khi nhìn vào bảng số liệu tổng hợp những vai diễn chính tính từ lúc xuất đạo tới nay của tiểu sinh lứa 95, dân tình mới biết Hứa Khải và Trương Lăng Hách đã miệt mài đóng phim tới nhường nào. Sau 6 năm đi đóng phim, Hứa Khải bỏ túi 16 vai chính như Định luật của tình yêu 80/20, Lạc Du Nguyên, Tường Cổ Quyết Trần. Trong khi đó, Trương Lăng Hách trong 4 năm xuất đạo có cho mình 10 vai diễn chính, có thể kể tới Ninh An Như Mộng, Vân Chi Vũ, Tứ Hải Trọng Minh, Độ Hoa Niên chưa lên sóng. Mặc dù nhiều dự án là thế, nhưng phần lớn những tác phẩm Trương Lăng Hách góp mặt đều xếp vào hạng A. Vương Nhất Bác từ khi chuyển hướng sang phim ảnh có 5 vai diễn chính, còn Ngô Lỗi là 12 vai chính. Ngô Lỗi và Trần Tinh Húc đều đóng phim từ khi còn nhỏ, đến nay tuổi nghề của hai người đã hơn 1 thập kỷ, tuổi nghề so với tuổi đời không chênh lệch quá lớn. Nói thêm về Hứa Khải và Trương Lăng Hách, cả hai đều là diễn viên tay ngang, không xuất thân từ trường lớp chính quy, thế nên kỹ thuật diễn xuất của họ cũng chưa thực sự tốt, còn vướng phải nhiều tranh cãi. Song qua 2 dự án lên sóng gần đây của Hứa Khải là Lạc Du Nguyên và Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 6 đang chiếu, dân tình cho rằng kỹ thuật diễn của anh có tiến bộ trông thấy, không còn đơ như khúc gỗ, vô cảm giống như trước kia. Chiêu khởi động át vía Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 4, Ngô Thư Hân, Hứa Khải đáng yêu đều được chuyển thể từ tựa game Tiên Kiếm Kỳ Hiệp, quay cùng thời điểm, lên sóng cũng sát nhau nên Kỳ Kim Chiêu, Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 6 và Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 4 khó tránh khỏi bị trở thành đối thủ, bị dân mạng đem ra so sánh liên tục. Mở màn, chiến thắng đang nghiêng về Kỳ Kim Chiêu khi đổ họa, tình tiết phim tới diễn xuất, số liệu đều nhỉnh hơn đối thủ. Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 4 chính thức lên sóng vào ngày 17 tháng 1, thì ngày 18 tháng 1, Kỳ Kim Chiêu cũng xuất phát. Ở đợt đánh phủ đầu, dù chưa lên sóng, Kỳ Kim Chiêu đã ăn điểm vì đoàn làm phim được đánh giá là chuyên nghiệp, sòng phẳng hơn. Đôi chính Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 4, Cúc Tịnh Y và Trần Chiết Viễn đang cơm không lành, thanh chẳng ngọt vì đoàn phim mập mờ phiên vị trong hợp đồng. Đoàn phim Kỳ Kim Chiêu lại được khen vì thái độ làm việc năng suất, sẵn sàng tăng ca để một ngày có cả content, trailer lẫn lịch chiếu. Đánh giá về những tập đầu của Kỳ Kim Chiêu cũng có nhiều điểm sáng hơn so với Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 4. Kỹ xảo của Kỳ Kim Chiêu chân thực, mãn nhãn, ấn tượng nhất ở 4 tập đầu là cảnh chiến đấu trên sa mạc. Nhạc phim hay và được lồng rất khéo. Một số khán giả cho rằng bộ lọc của phim làm mờ nét của diễn viên, nhưng số khác lại đánh giá khá hợp, giúp phim trông tươi sáng hơn. Bộ 6 chủ lực, phá làng phá xóm của phim nhanh chóng được cho gặp mặt. Các tình tiết cũng được đẩy khá nhanh, những nhân vật mới liên tục xuất hiện khơi gợi sự tò mò. Dàn diễn viên thể hiện ổn. Tài tử của Ngô Thư Hân vẫn khiến một bộ phận khán giả cảm thấy khá dẹo, nhưng nhìn chung không khó chịu mà lại đáng yêu, hợp nhân vật. Diễn xuất của Hứa Khải tiếp tục được bảo chứng ở Kỳ Kim Chiêu, một mình đóng tốt 2 vai. Phản ứng hóa học giữa anh và Ngô Thư Hân ở những tập đầu đáng yêu. Mỗi lần chung khung hình là một lần làm khán giả cười ngất vì Việt Kim Chiêu cơ trí phải bất lực trước Việt Kỳ ngây ngô, tình nghịch. Nhưng điều này cũng làm người xem hơi rén vì mở đầu cười ha ha, cuối phim khóc hù hù hết lượt. Chưa kể tới, series Tiên Kiếm Kỳ Hiệp thường có kết lành ít dữ nhiều. Thành tích mở màn cũng phản ánh phần nào thiện cảm của công chúng dành cho Kỳ Kim Chiêu. Chỉ số data win của phim ngày 18 tháng 1 đứng thứ 3, cao hơn 6 bậc so với Tiên Kiếm Kỳ Hiệp 4, hạng 9. Ở thống kê của Villain chỉ số nhân vật ngày 18 tháng 1 của Ngô Thư Hân và Hứa Khải lần lượt đứng đầu, chỉ số phim chiếu mạng cũng đứng thứ 2. Chỉ sau anh cũng có ngày này. Kỳ Kim Chiêu kể về Việt Kim Chiêu, Hứa Khải cùng nghĩa muội là Việt Kỳ, Ngô Thư Hân bị mất trí nhớ. Hai người cùng lang bạt giang hồ để tìm thân thế của mình, kết giao được nhiều bạn bè trong hành trình. Sau này, Việt Kỳ phát hiện mẹ ruột của cô chính là cốc chủ Côn Bangkok. Mỗi năm, Côn Bangkok đều tản ra một loại thần dược làm ba tánh khổ sở. Điều này khiến Việt Kỳ phải chọn giữa tình thân và đại nghĩa. Những biến cố xảy đến liên miên nhưng Việt Kỳ và Kim Chiêu không thay đổi tấm lòng ban đầu, tiếp tục hành trình cứu giúp chúng sinh. Sau cùng, họ phát hiện cốc chủ Côn Bangkok năm xưa vì cứu con gái mà trở thành tù nhân, còn cốc chủ đương nhiệm chỉ là kẻ mạo danh. Kỳ Kim Chiêu gồm 36 tập, ấn định lịch mở Fast Track, gói xem trước tập cuối trả phí vào ngày 5 tháng 2 trước cả khi có lịch chiếu phim. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.